Chào anh em, lại là tôi, Sub Game đây. Nhắc tới game mobile nhiều người chơi hoặc chơi cùng với bạn bè thì trong nửa đầu năm này ra mắt rất nhiều tựa game mới, rất hay cũng rất cuốn. Nhưng để mà đặt lên bàn cân xếp hạng thì 10 tựa game mà Sub Game đã tổng hợp sau đây đều là những tựa game nằm trong top đầu những game hay nhất năm. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em, còn hay dở như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Còn bây giờ thì bắt đầu video thế nào. Cái tên đầu tiên là một tựa game bắn súng có lối chơi tương tự như những tựa game khác ở trên thị trường hiện nay như PUBG Mobile, Call of Duty, Free Fire và đó là Project Bloodstrike. Điểm khác biệt giữa Project Bloodstrike và những tựa game Battle Royale khác cũng chính là điểm đặc biệt của Project Bloodstrike, chính là game chỉ có thể chơi đơn thuần theo chế độ FPS kể cả là đang nhảy dù. Điều đó tạo nên tính chân thật tuyệt đối cho game. Project Bloodstrike sử dụng đồ họa 3D chân thật, bối cảnh được thiết kế sinh động, hiệu ứng kỹ năng nhân vật đẹp mắt đi kèm với hiệu ứng cháy nổ hoành tráng sẽ tạo nên những màn đấu súng kịch tính, gay cấn nhất, đảm bảo hài lòng những anh em game thủ khó tính nhất. Để trải nghiệm Project Bloodstrike, anh em có thể chuyển vùng VPN để kết nối vào khu vực của trò chơi khả dụng như ở Bắc Mỹ hoặc các quốc gia khác như khu vực Singapore, Malaysia, Indonesia trên nền tảng Android. Đối với thiết bị iOS, Project Bloodstrike hiện tại đang trong giai đoạn thử nghiệm trên ứng dụng TestFlight. Dead by Daylight Mobile là tựa game kinh dị multiplayer do NetEase Games và Behavior Interactive phát hành vào năm 2020. Và với phiên bản mới lần này được nâng tầm hầu hết tất cả mọi mặt, đặc biệt là phần đồ họa của game được chú trọng cải tiến chỉn chu nhất. Ngoài ra, các hiệu ứng ánh sáng, không khí ma mị, map, hệ thống điều khiển và tất tần tật những lỗi trước đó đã được nâng cấp, chỉnh sửa mượt mà và trơn tru hơn nhằm đem lại trải nghiệm tốt nhất. Điểm cộng lớn nhất của Dead by Daylight Mobile trong phiên bản nâng cấp lần này chắc chắn là tính năng Reap Pass, một tính năng đã tồn tại từ rất lâu ở trên phiên bản PC nhưng mãi đến nay mới có mặt ở trên mobile. Được biết, Reap Pass có hai phiên bản miễn phí và trả phí kéo dài trong 2 tháng và sẽ thưởng cho người chơi nhiều vật phẩm ngoại trang cũng như tiền tệ in-game. Có thể nói, Dead by Daylight Mobile đang nhận được lần đầu tư khủng nhất từ trước đến nay. Phiên bản mới không những mang đến những thay đổi lớn về mặt hình ảnh mà lối chơi còn bổ sung thêm nhiều nội dung thú vị bậc nhất. Lấy cảm hứng từ Among Us, Super Sus Who is the Impostor là tựa game nhập vai mobile có thể nói là phá tan tình bạn, chạm tới giới hạn của tình yêu. Về cơ bản, lối chơi của Super Sus Who is the Impostor không mấy khác biệt so với Among Us khi lấy bối cảnh ở trên một con tàu vũ trụ và anh em sẽ cùng với 9 người chơi khác hợp tác để tìm ra kẻ mạo danh đang lẩn trốn ở trên tàu. Tuy nhiên, Super Sus lại gây ấn tượng mạnh mẽ hơn với đồ họa 3D đẹp mắt. Thậm chí, cùng với việc nâng cấp đồ họa 3D, trải nghiệm của anh em game thủ càng chân thật hơn thông qua việc tương tác và làm nhiệm vụ ở trong game. Bên cạnh đó, hệ thống nhân vật, bản đồ trong game cũng đa dạng hơn và nhiều chế độ chơi hấp dẫn hơn. Nếu như đã từng chơi qua Among Us thì anh em hãy nên chơi thử cả Super Sus để thấy được những sự khác biệt nha. Anh em thân mến, từ trước đến nay, các tựa game nhập vai bắn súng luôn mang đến một sức hút khó tả đối với đại đa số bộ phận anh em game thủ. Và nếu là một fan trung thành, đam mê cầm súng thì chắc chắn T3 Arena sẽ là một cái tên mà anh em không thể bỏ lỡ. Được coi là phiên bản mini của Overwatch, T3 Arena được phát hành bởi HD Entertainment Private Limited. Game sở hữu nền đồ họa 3D độc đáo với các nhân vật được thiết kế theo phong cách hoạt hình đầy ngộ nghĩnh, giúp tạo cảm giác thân thiện và vui nhộn. Nhìn vào thì anh em cũng thấy T3 Arena sử dụng các tông màu sáng làm chủ đạo. Mỗi trận chiến diễn ra sẽ là những trận chiến ngập tràn màu sắc. Game sở hữu lối chơi không quá phức tạp nhưng lại vô cùng cuốn hút với cơ chế điều khiển joystick linh hoạt cũng như tung ra các kỹ năng chủ động một cách hợp lý nhằm tiêu diệt kẻ địch nhanh nhất có thể. Mỗi trận đấu ở trong game cũng chỉ kéo dài 3 phút nên nhịp độ sẽ rất nhanh và dồn dập, đòi hỏi anh em phải tập trung cao độ, toát mồ hôi là chuyện bình thường. Bên cạnh chế độ chơi 3 vs 3 thông thường, game còn có đến 6 chế độ chơi khác nhau. Hơn hết, game còn sở hữu số lượng map vô cùng đa dạng, lên đến 15 bản đồ với đủ loại địa hình khác nhau. Nếu là một tay súng thì phải thử ngay T3 Arena nha. Tiếp đến là cái tên Star Wars Hunter. Vào năm 2021, tựa game này đã được ra mắt thử nghiệm tại một số khu vực như Ấn Độ, Philippines, Malaysia, Đài Loan, New Zealand, Úc và Indonesia dành cho Android. Và sau một vài năm ở giai đoạn soft launch, Star Wars Hunter đã được ấn định phát hành toàn cầu vào tháng 3 năm 2024. Lấy bối cảnh vũ trụ chiến tranh giữa các vì sao, Star Wars Hunter với gameplay thuộc thể loại chiến đấu tổ đội trên đấu trường Battle Arena, tương tự như Overwatch. Trong game, anh em sẽ cùng các đồng đội điều khiển nhiều nhân vật quen thuộc trong loạt phim Star Wars như Jedi, Sith, Bounty Hunter, Stormtrooper, Wookiee và tham gia vào các trận đấu súng 4 vs 4 góc nhìn thứ ba. Vì là một game đa nền tảng nên Star Wars Hunter Mobile có nền đồ họa vô cùng đẹp mắt và được chăm chút vô cùng kỹ lưỡng. Và nếu là một fan của series phim chiến tranh trên các vì sao thì nhất định không nên bỏ lỡ tựa game này. Cái tên thứ 6, sau một thời gian dài chờ đợi, EA cuối cùng cũng đã có một số cập nhật với EA Sports FC Mobile. EA Sports FC 24 Mobile Beta, tựa game quản lý bóng đá được mong chờ nhất, đánh dấu thương hiệu hoàn toàn mới cho series FIFA nổi tiếng của Electronic Arts.
Trò chơi hiện đang thử nghiệm beta giới hạn Limited Beta từ 31 tháng 7 đến 31 tháng 8 năm 2023. Đối với anh em hệ Android, phiên bản Limited Beta này chỉ có sẵn cho những người dùng ở Canada, Malaysia, Australia và Romania. Anh em có thể sử dụng VPN để fake IP sang các quốc gia này và tải game trực tiếp từ Google Play. Về mặt đồ họa, có thể chia đồ họa của EA Sports FC Mobile thành hai phần chính. Phần thứ nhất là các hình ảnh cũng như hiệu ứng ở trên sân và phần thứ hai là ngoài sân đấu. Đối với phần đầu tiên, EA Sports FC Mobile làm tương đối tốt khi cho người chơi một trải nghiệm bóng đá 3D với độ chân thực cao. Các chi tiết nhỏ như bóng đổ của các cầu thủ dưới góc chiếu của ánh sáng khác nhau cũng được đội ngũ thiết kế để mắt tới. Tuy nhiên, điểm nhấn phải nhắc tới chính là phần hình ảnh cũng như hiệu ứng ở ngoài sân đấu, khi không chỉ có một giao diện người dùng mà còn cung cấp các tạo hình của cầu thủ y như ngoài đời từ các trò chơi FIFA trước đây. Cùng cho FC Mobile tung ra bản chính thức để tận tay trải nghiệm tựa game bóng đá nổi tiếng hàng đầu thế giới này nha. Eggy Party là một tựa game được lấy cảm hứng từ Fall Guys. Tựa game sẽ biến người chơi khắp thế giới thành những quả trứng tròn ngộ nghĩnh và cạnh tranh với nhau trong hàng loạt mini game thú vị như chạy vượt chướng ngại vật, bóng đá. Game còn có hẳn một thành phố đầy màu sắc, rực rỡ để giao lưu với nhau và khoe nhau các bộ trang phục xinh xắn do mình kiếm được. Trò chơi cho phép nhiều game thủ cùng nhau cạnh tranh trên các bản đồ và vượt qua các chướng ngại vật theo nhiều kiểu chuyển động khác nhau. Anh em sẽ phải điều khiển thật khôn khéo để tránh né chướng ngại vật đó. Game được thiết kế theo đồ họa 3D đẹp mắt, gam màu tươi sáng. Hình ảnh nhân vật là những quả trứng tròn cùng với thiết kế các khuôn mặt vô cùng dễ thương, ngộ nghĩnh. Giống với Fall Guys thì chắc chắn đây là một tựa game không tồi và đáng để chơi nhất. Nếu như đã xem qua bộ phim hoạt hình Tom and Jerry, là fan của cặp đôi mèo và chuột thì chắc chắn anh em đã biết nội dung chính của mỗi tập phim là những màn rượt đuổi nhau đầy gây cấn và hấp dẫn giữa mèo Tom và chuột Jerry. Và tính chất thú vị của những cuộc rượt đuổi đó được giữ nguyên trong Tom and Jerry Chase. Khi bước vào mỗi màn chơi, anh em sẽ được chọn nhập vai thành một trong hai nhân vật mèo hoặc là chuột. Nhiệm vụ của mỗi bên hoàn toàn khác nhau. Phép mèo sẽ có nhiệm vụ truy đuổi, ngăn chặn chuột đánh cắp phô mai. Còn chuột sẽ có nhiệm vụ gom tất cả những miếng phô mai xuất hiện đâu đó ngẫu nhiên ở trên bản đồ mang tha về hàng. Và cho dù là chuột hay mèo thì anh em đều có thể nhặt các đồ vật ở tương tác, ném và tấn công lẫn nhau. Chính yếu tố này sẽ tạo nên những trận chiến cực kỳ gay cấn và đầy thú vị ở trong trò chơi. Bên cạnh chế độ chơi giải trí cơ bản là những cuộc chiến đuổi bắt đầy căng thẳng giữa mèo và chuột, vẫn còn nhiều chế độ chơi khác như chế độ parkour, chế độ casual và chế độ training. Marvel Super World được phát triển bởi NetEase và Marvel. Tựa game nhập vai tái hiện lại nhiều nhân vật kinh điển của Marvel. Trong Marvel Super World, 10 người chơi sẽ tham gia vào một trận chiến được chia thành hai phe khác nhau. Mỗi người trong đội sẽ đảm nhận các vai trò khác nhau như đi rừng, đường đơn, đường giữa, đường dưới và hỗ trợ. Điểm đặc biệt trong Marvel Super World chính là việc một số quái vật đặc biệt trong rừng sẽ xuất hiện các dương kho báu và cho phép triệu hồi lính tinh anh. Marvel Super World sở hữu nền đồ họa vô cùng đẹp mắt. Những siêu anh hùng được thiết kế với tạo hình vô cùng chân thật, chuẩn xác và giống với phiên bản gốc. Cảnh quan trên chiến trường vô cùng sống động, từ những bụi cỏ, phần đường, con sông, các tháp trụ được trau chuốt một cách tỉ mỉ mang đến độ chân thực cao. Tuy nhiên, khi anh em chơi cần phải đẩy đồ họa từ mức 3 trở lên mới có thể cảm nhận được hết độ đẹp mắt này. Điều này đồng nghĩa với việc sẽ nóng máy, hao pin, anh em cân nhắc trước khi tải nha. Tựa game thứ 10 được phát triển bởi Playroom Global, Match Arena Robot Showdown. Sở hữu đồ họa 3D đỉnh cao của lối chơi đậm chất kỹ năng, đây sẽ là lựa chọn thú vị anh em khó lòng bỏ qua. Lối chơi của game vô cùng bùng nổ để chơi cùng với bạn bè trong chế độ 5vs5 hoặc 2vs2. Thậm chí chế độ chiếm cứ điểm của game cũng vô cùng thử thách với hệ thống match đa dạng. Như đã nói, đồ họa của game được chăm chút vô cùng chi tiết với tạo hình 3D thể hiện rõ độ hoành tráng và nặng nề của những cỗ máy khổng lồ. Đặc biệt với lối chơi đối kháng độc đáo, anh em có vô số lựa chọn để độ robot của mình từ khả năng cận chiến đến hỏa lực cực mạnh. Ngoài ra, game cũng đem đến hơn 15 loại mech khác nhau để anh em trổ tài kỹ sư cơ khí, độ giáp với phong cách riêng của mình. Chân chừ gì mà không tải ngay nhỉ? Ok, và vừa rồi là 10 tựa game mobile hay nhất được chơi nhiều nhất ở trong nửa đầu năm nay. Anh em đã chơi thử hết chưa? Nếu chưa thì hãy quên hết đi. Game hay thì cho Sóc một like, một subscribe, ủng hộ tôi ra nhiều video hay hơn nha. Chúc anh em chơi game vui vẻ.